chơi xứ biển, em là con gái của cái vùng sông nước cái trường lưu và đại hải thủy đường nào con cháu mình cũng có. Ở trên đã tính ra trước một bước thì nãy gì đâu mà anh không rước cưới vợ không phải là ván mặt trượt, thằng có ba bích thằng đó đi trước. Thằng có mơ đất mấy ngàn hecta, tú của ta nhã là trồng thảo dừa, để em dưỡng ngang phải gọi là mướt mê lên có một bát sứ ảo bà ba trong đó nước thuốc nhiều lớp huyết áp anh muốn suy nhược. Bà con lớn sớm mà chỉ biết ước họ khen thằng này ngó bộ mà được. Ông già thích chơi lan đột biến còn má của em tay chơi cá coi, lúc ở không đánh bài tư sắc với mấy bờ trên cô racing boy. Anh cho cá lóc mà anh ăn không ngán thì em nguyện nấu cho anh cả đời, nhưng mà lúc sáng thì anh không được giấu để em sắm vàng như vậy mới lời. Anh cũng không có chiếc G63, tài sản của anh là quay em pha, chiều chở em đi mua cà rá ngon nga cầu hát tịch tịch ta. Ôi hồ, ngàn ngàn hai lý quyết sẽ đưa em về. Miền Tây đi anh, cứ giờ miền Tây nha anh, cứ giờ miền Tây mai sau anh sẽ sang vào, cứ về trong đêm thắm hôn kiếm được thằng cô thôi cô, gia đình hai đứa ăn mừng chung lắm ta.